siêu to khổng lồ. Chào đón các bạn đã đến với kênh của Edu Nguyễn. Mong muốn của tôi là chia sẻ kiến thức và mang lại giá trị cho mọi người. Nhắc tới takoyaki, món ăn đường phố không hề lạ đối với người Việt Nam nữa. Những món này là mình có thể tìm thấy rất là nhiều ở các vỉa hè đường phố của Việt Nam trong thời điểm hiện tại. Đây cũng là món ăn tự hào của ẩm thực Nhật Bản. Cụ thể là ẩm thực đường phố Nhật Bản, có xuất xứ từ Osaka. Thì ngày hôm nay Cương sẽ trình bày cho các bạn cách làm sao làm một món takoyaki đúng nghĩa, đúng vị của ẩm thực Nhật. Các nguyên vật liệu của mình gồm có bột mì. Trong cái hỗn hợp bột mì takoyaki này nó có bột mì, nó có loại bột mì mà độ gluten cao để tạo nên độ dẻo và độ mềm ở trong cái món ăn của mình. Cộng thêm trong này là tinh bột cá, bột rong biển. Tiếp theo là mình có con bạch tuộc siêu to khổng lồ ngày hôm nay, khoảng 3 kg ha. Nước đá lạnh, hành lá, bột rong biển, còn gọi là aonori đó, trứng gà, katsuobushi, còn gọi là cá bào. Mình sẽ bước vào phần làm trộn bột nha. 100g bột ha, mình sẽ bỏ 300ml nước đá lạnh cùng với lại hành lá và một quả trứng gà. Sau đó chúng ta sẽ đánh đều lên. Trong ẩm thực mà Cương giới thiệu cho các bạn á, thông thường Cương sẽ sử dụng nước đá lạnh hết. Lý do là Cương muốn nấu chậm để nguyên vật liệu mình nó chín từ từ và nó đạt được độ giòn và màu sắc đẹp nhất. Sau Thế chiến thứ hai á, thì Mỹ á, thường họ viện trợ thêm về bột mì cho người Nhật Bản. Họ lấy cái bột mì đó cộng với cái nguyên vật liệu có sẵn là con bạch tuộc. Vùng Osaka thì có nhiều bạch tuộc nhất, thì họ mới sáng chế ra cái món bánh bạch tuộc này, cộng theo nhiều loại bánh nữa mà mình có thể tìm hiểu ở nhiều clip sau nữa ha. Cũng đừng có mà dành cả thanh xuân mình đánh hết cái này làm cái gì, mình đánh cho tan bột thôi. Nhưng mà Cương trộn bột cũng đã xong rồi, mình tranh thủ mình mở cái bếp ga mình lên ha, để mà nó có thời gian nó nóng chảo mình hơn. Tiếp đến trong lúc mà mình chờ đợi thế này á, mình có thể cắt bạch tuộc. Để mà bảo quản con bạch tuộc này được tốt á, khi mà mình order con bạch tuộc về á, thì mình phải bóp với muối trong vòng 50 phút. Như vậy mình sẽ làm cho con bạch tuộc này nó mềm hơn. Sau đó mình mới đem đi luộc. Mình luộc xong rồi mình cho qua nước đá lạnh và nhanh chóng mình cho vào cấp đông. Và mình có thể giữ như vậy trong nhiều tuần. Các bạn mà muốn ăn ngon hơn á, thì cái miếng bạch tuộc mà các bạn cho vào nhân á, nó càng to á, thì người ta sẽ ăn càng thích. Nó hay một cái á, là nó có tới 3 kết cấu: lớp vỏ ngoài giòn, bên trong mềm và cái phần nhân á, dai sần sực. Bây giờ mình cắt bạch tuộc xong rồi thì cái phần chảo của mình á, cũng đã nóng rồi ha. Mình sẽ bắt đầu mình cho dầu vào trong đó trước. Khi mà chảo mình và dầu mình đã trở lên nóng lại rồi đó, mình sẽ lấy cái phần dầu đó ra. Tiếp đến mình sẽ cho cái phần bánh bạch tuộc của mình vào bên trong ha. Cứ chảy đều lên hết nha các bạn. Mình thấy cái phần ngoài á, mà nó bắt đầu chuyển vàng rồi á, thì mình sẽ bắt đầu mình gom những cái nguyên vật liệu này mình cho vào giữa. Tiếp tục mình tìm cách mình xoay cái bánh này. Rồi bây giờ Cương sẽ tiến hành trang trí. Rồi. Ui. Trước hết là mình cho nước sốt takoyaki lên trước. Tới là mình sẽ trang trí rong biển lên trên. Đây chính là cái cá bào sợi, còn gọi là katsuobushi. Mình dùng cái này để mình trang trí lên trên nha các bạn. Nó tạo nên một món ăn takoyaki sống động hơn. Khi mà cái sức nóng của takoyaki á, nó làm những cái
cái cọng khô cá của mình chuyển động và tạo cho món ăn mình nó đẹp mắt hơn. Vậy là Cương đã hoàn thành món takoyaki này rồi. Chúc các bạn thành công với món ăn của mình. Nhớ like và subscribe và share kênh của Cương nha. Đối với nguyên liệu bạch tuộc này, ngoài cái bánh bạch tuộc này ra, mình có thể làm được nhiều món ăn ngon khác. Các bạn có thể comment bên dưới để mà yêu cầu Cương làm những món tiếp theo đối với nguyên liệu bạch tuộc nha. Xin hẹn gặp lại các bạn ở các video sau.